operations nếu mà họ nói là 10% nhưng mà thực tế trong thuốc họ là có 10,2%. Còn một cái loại là white net perfect của Brazil thì nó ghi là 16% mà thực tế nó là có 13%. Thì câu hỏi đặt ra nếu mình mua một cái thuốc nó là có 10% mà thực tế nó chỉ có 7% thì sao? So if you buy 10 and receive 8, you have two problems. Nếu mà mình mua 10% mà thực tế chúng ta chỉ nhận được 8% thì chúng ta sẽ có hai vấn đề. The first problem is in your pocket because you bought 10 and received 8. But the main problem is if the brand is not controlling the ions, the releasing is uncontrolled. And if the releasing is uncontrolled, the ions can penetrate faster to the pulp tissue. Thì vấn đề thứ nhất là chúng ta bị uổng tiền bởi vì chúng ta trả cho người mà chúng ta chỉ có khoảng 8 thôi. Và vấn đề thứ hai là nếu cái việc phóng thích không được kiểm soát tốt thì nó sẽ phóng thích nhanh và nó đi vào cái phần tủy răng. So we have to go to brands that control their marks. Do đó là chúng ta phải biết được là họ phải nói như có cái nồng độ đúng như là cái mà họ đưa ra trong công thức. And pH is another problem. pH là một vấn đề khác. You have to go for pH between 6 and 7. Và chúng ta phải chọn những cái pH nào từ 6 tới 7. So it's another point to show you the difference between performances and brands is that, look, this is a researcher, very important researcher, and this important researcher launched in 2018 a paper. Thì để so sánh hiệu quả của cái tẩy trắng thì đây là bài báo rất là hay viết vào năm 2018. And in this paper, he wrote that hydrogen peroxide 10% is not good. Và trong bài báo này là ông kết luận là 10% hydrogen peroxide không tốt. And the 10% peroxide increase the risk of sensitivity. Và 10% hydrogen peroxide nó sẽ làm tăng nguy cơ và cái mức độ nhạy cảm răng. And it is another paper, the same researcher in the same year published the opposite. Mà cùng một năm đó rồi cùng một cái sản nồng độ đó được xuất bản một bài báo khác mà kết quả hoàn toàn ngược lại. Saying that hydrogen peroxide 10% in pre-filled disposable tray is better. Thì nó nói là cái hydrogen peroxide 10% trong cái khay đã được là có đặt sẵn thuốc thì nó là cái rất là tốt, ít nguy cơ. Why in one paper the researcher proved that hydrogen peroxide 10% is bad, in another paper said the hydrogen peroxide is the best? Thì tại sao một cái báo này nó đăng là 10% hydrogen peroxide là không an toàn, còn một cái bài khác thì nó nói đó là cái loại lựa chọn tốt nhất? Because they are using different brands. Bởi vì họ dùng cái hãng khác nhau. So one more information to let you know that brands are different. Chính vì vậy đó là chứng minh là cái thương hiệu hoặc là những cái dòng sản phẩm khác nhau nó sẽ có sự khác biệt. And how it impact the ions penetrating inside of the teeth. Và nó ảnh hưởng tới sự thấm nhập của ion vào trong mô răng như thế nào? So the oxidative radical Đây là các góc oxy need to cross the mineralized structure. Nó cần phải băng qua các cấu trúc khoáng hóa của răng. Up to the concentration internal and external be balanced. Cho tới khi cái nồng độ bên trong và bên ngoài nó được cân bằng. And when this balance situation happens, we will have a slow ion transit. Và khi cái nồng độ trong ngoài cân bằng như vậy thì nó sẽ có ít cái sự chuyển ion, cái sự chuyển ion nó chậm lại. Only with slow ion penetration, I have enough time to full molecules combination and full molecules breakage. Và khi cái sự dịch chuyển ion nó đi chậm lại thì chúng tôi mới biết là có bây giờ nó đủ thời gian để các ion này nó bắt lấy các chất màu và nó bắt đầu nó phá vỡ
nguyên tử, cái phân tử màu. So what is the important point now? Bây giờ cái điểm quan trọng ở đây là Bleaching gels brands are not the same. những cái thương hiệu gel tẩy trắng không khác nhau thì nó không giống nhau. You have to choose stable bleaching gels. Chúng ta phải chọn gel tẩy trắng ổn định. Stable gels have a controlled oxygen releasing. Và gel tẩy trắng ổn định có cái mức độ kiểm soát, độ phóng thích oxy. Controlled oxygen releasing is more pigment breakage. Và nếu kiểm soát được sự phóng thích gốc oxy thì sẽ phá vỡ được nhiều cái phân tử màu. More pigment breakage is long-lasting results. Và khi mà phá vỡ được nhiều cái chất màu thì kết quả sẽ lâu bền. And for sure, if I have to recommend to you, opalescence line are really stable. Và cái hãng Opalescence là có cái gel có cái độ ổn định nhất. We learn a lot that when we apply the gel on the surface, Thì chúng ta biết rất nhiều khi chúng ta áp cái gel này trên bề mặt. the gel will release the oxygen that will penetrate the enamel by the organic parts. Cái gel này nó sẽ xuyên qua men bằng cách tác động với các thành phần hữu cơ. They will cross the dentin also by the organic mesh. Và nó cũng xuyên qua phần ngà bởi các lưới hữu cơ. And the oxygen will achieve the pulp tissue. Và từ từ nó sẽ đi vào trong phần tủy. But this is not related to sensitivity. Nhưng mà điều này nó không liên quan đến việc nhạy cảm Even răng. achieving the pulp tissue means that I will stimulate this tissue. Khi mà nó đạt tới cái phần mô tủy thì nó sẽ bắt đầu kích thích mô tủy. But it's very important to know that's not the amount of ion and then how they penetrate to the pulp tissue. Thì nó quan trọng không phải là cái số lượng mà là cái cách nó xâm nhập vào trong mô tủy. So then come the question, Bây giờ một câu hỏi đặt lights ra, and other power source, are they really necessary? có cái ánh sáng và những cái nguồn năng lượng khác nó có thật sự cần thiết hay không? Let's talk about Raphael. Bây giờ chúng ta sẽ nói về Raphael. Raphael had 14 years old Raphael 14 tuổi, and didn't speak không chịu nói chuyện because he was embarrassed. bởi vì cậu này rất là ngại. All friends made jokes with him. Bởi vì cái người bạn là hay chọc ghẹo. Raphael had a problem in his enamel. Bởi vì cái cậu này có cái vấn đề trên men răng. And where they have more enamel, it's whiter. Chỗ nào mà có nhiều men thì chỗ đó trắng hơn. Less enamel, darker. Ít men thì chỗ đó nó tối màu hơn. In 2002, Vào năm 2002, we didn't know too much as we know nowadays. lúc đó chúng tôi chưa có biết nhiều kiến thức như là ngày hôm nay. What we proposed to Raphael, Thì lúc đó là tôi đề nghị cho Raphael bleaching. tẩy trắng. In 2002, one of the best things to do in 2002, we apply a high concentration peroxide, 35% hydrogen peroxide, and we apply LED laser. Thì vào cái thời đó là tôi sẽ cho tẩy trắng tại ghế đặt cái nồng độ hydrogen peroxide cao như là 35% và cho cái đèn LED vào. The first result, the first impact result, we had this. Và cái kết quả đầu tiên là chúng ta có là cái này. Do you think this is bleaching or whitening? Thì các bạn nghĩ cái này là bleaching hay là whitening? Bleaching is when we break molecules in the organic part of dentin and promote a lighter structure. And whitening is when we impact only to the enamel optical condition, dehydrating the enamel, creating a white appearance. Bleaching có sự khác biệt giữa cái từ bleaching và whitening. Bleaching có nghĩa là khi mà các gốc oxy này nó đi được vào và nó đem được những cái chất màu ra bên ngoài thì gọi là bleaching. Còn whitening là khi nó chỉ tác động đến cái phần men và cái men này chủ yếu là nó bị mất nước, nó tạo
tạo ra một cái sự trắng về mặt quang học. For sure, here we only act to enamel. Thì chắc chắn là ở đây chỉ có tác động được trên phần men. And then I was so stupid in that time, I still are, but I was more stupid than today. We applied here one more time because I thought here we didn't have a good results. And for sure, anything changed. Thì lúc đó là tôi vẫn còn ngốc nghếch hơn ngày hôm nay, nên là tôi đã quyết định tẩy thêm nữa và chỉ đặt thuốc vô cái đốm vàng đó thôi. But Raphael didn't return. Nhưng mà Raphael không quay lại nữa. The father of Raphael returned and said, "Thank you, doctor. My son is happy now." Thì cha của Raphael quay lại phòng mạch và nói là cảm ơn bác sĩ, thì răng của Raphael bây giờ đã trắng hơn rồi, Raphael vui rồi. And then I asked him, "Hey, I need to finish the process." Thì tôi nói với ông đó là tôi cần phải hoàn tất điều trị. And then his dad told me, no, we are okay, because Raphael stayed 3 nights awake with tooth pain. Cái người đó nói là thôi không cần nữa, bởi vì 3 đêm rồi là cái Raphael bị đau răng. So that's why we don't recommend any kind of power activation. Thì chính vì vậy chúng tôi không khuyên dùng bất cứ cái sự kích hoạt bằng cái nguồn năng lượng khác. Applying sources, lights, laser on bleaching gel is not a smart idea, because we will increase the ion's reactivity. Bởi vì khi mà chiếu một cái nguồn sáng, ví dụ như đèn hoặc laser vào đó, thì nó sẽ tăng cái sự kích hoạt các ion. Increasing ion reactivity, the ions only become faster. Khi các ion được tăng phản ứng thì nó sẽ đi nhanh. Yeah. That's why you have to pay attention, because light, laser don't change the formula. Và chúng ta phải chú ý là cái đèn cũng như là laser nó không thay đổi được công thức của chất tẩy trắng. They don't change the stability which each brand control ions releasing. Mà nó cũng không thay đổi được cái sự ổn định trong phóng thích ion của các hãng. Light only get the ions and increase the energy of the ions, and the ions become more reactive and faster. Thì ánh sáng nó tác động, nó kích thích của các ion, nó làm tăng mức độ năng lượng của cái ion và ion nó sẽ đi nhanh hơn. And this is related to the higher ions penetration inside of full chamber. Và nó sẽ tạo cho cái sự thấm ion nhanh cao hơn trong buồng tủy. I know it's a marketing reason. Và tôi biết đó là một cái lý do về tiếp thị. I know many dentists use it as a marketing, and many patients want to have those devices on their tooth. Thì tôi biết là nhiều nha sĩ sử dụng cái loại đèn tẩy trắng như là một cái hình thức tiếp thị, và bệnh nhân thì muốn là cái răng mình trắng. But there's no relation to good results. Nhưng mà nó không có mối liên quan nào với kết quả tốt hết. So we don't recommend to increase ions reactivity. Nên là chúng tôi không khuyên là cần tăng cái mức độ phản ứng của ion. So what's the learning point at this moment? Thì cho tới lúc này là chúng ta đã học được những điều quan trọng gì rồi? Light sources do not increase bleaching results compared to no light sources. Thì những cái nguồn sáng nó không làm tăng kết quả tẩy trắng so với cái tẩy mà không cần đèn. Light sources can increase oxygen reactivity, which create faster ions. Và những cái nguồn sáng nó có thể tăng mức độ phản ứng của ion, mà cái việc tăng mức độ phản ứng này sẽ tạo ra các ion di chuyển nhanh hơn. And faster ion can result in less pigment breakage. Và các ion di chuyển nhanh dẫn đến là nứt gãy các chất màu nó ít đi. So if you go in a slower releasing, you can combine with more pigments and less ions go to the pulp tissue. Nếu mà các ion oxy này nó đi vào chậm thì nó sẽ kết hợp với nhiều cái chất màu cùng một lúc,
và đồng thời nó đi vào vùng tủy ít hơn. And when we push all of the ions to the poop tissue, we can have the opportunity to feel sensitivity. Còn khi mà mình cứ đẩy những cái ion nó chạy thật là nhanh á, thì chúng ta sẽ dễ có nguy cơ là gây ê buốt răng. And how is sensitivity and how we can manage sensitivity? Thì cái ê buốt răng nó như thế nào và làm cách nào để chúng ta có thể kiểm soát được? We'll discuss it after the break. Chúng ta sẽ thảo luận điều này sau khi nghỉ giải lao. Okay, thank you. Thank you.